Vâng, xin chào quý khách đã đến với kênh YouTube của Điện Máy Robin. Vâng, hôm nay thì lên một cái cấu hình dàn karaoke di động, gọi là kẹo kéo đó. Nhưng mà nó công suất rất là mạnh. Cái này thì lên theo yêu cầu của anh khách thôi. Thì cái bát là sử dụng hẳn hai củ bát 40 coi 100 luôn. Coi 100 các bạn cứ nghĩ là tiếng sẽ tối và không có sáng, hát không hay, nhưng với cái dòng bát này tiếng rất là rõ ràng và tiếng bát vẫn rất là sâu. 220 thì sợ tối như vậy thì bên mình sẽ bù lại, đó là hai củ chép bên trên này, là hai củ chép 850 neo, 850 neo nhé, để cho ra cái chất âm mà chép nó sẽ nhuyễn rõ và hay nhất. Bây giờ sẽ là cái dàn máy. Đầu tiên sẽ là một con vang số của DBS 525 mã. Dòng này rất là eco tuyệt vời, bộ mic Hutin và MS 900, con đẩy công suất của Ruby R850 850W trên kênh. Với con đẩy này sau có thể để thêm một cái cặp loa bên trên nữa vẫn là ok nhé quý vị và các bạn. Với con loa này thì sử dụng ngoài trời 4, 5, 6 bàn, 7 bàn đó là rất là ngon này. Lúc đầu thì sử dụng là cái củ bát là coi 75 thôi. Nhưng mà anh khách nghe chưa có sướng, đâm ra là phải thay hẳn củ bát là coi 100 luôn và chép là chép neo luôn 850. Vâng, vì anh khách này là có cái sân những ngàn mét vuông cơ. Mà muốn cái loa phải nhỏ thôi để phục vụ được lớn ngàn mét chứ không phải phục vụ ngàn người nhá quý vị và các bạn. Phải đặt một cái loa công suất tương đối lớn để phục vụ khoảng 4 5 bàn ngồi ăn uống hát hò với nhau. Đó. Với cái không gian rộng như vậy thì cần những con loa công suất lớn. Vâng, với cái cấu hình bộ dàn như vậy thì giá thành chỉ có 25 triệu. Nó cũng tương đối là cao cấp chứ nó cũng không hẳn là cao cấp lắm mà nó không phải là rẻ. Thưa quý vị và các bạn. Thì ngay sau đây thì bên mình sẽ lên nhạc. Xin mời quý vị và các bạn cùng nghe, đeo tai phone cảm nhận. Mình sẽ test một bản DJ Bonero và hát hò một chút xíu. Ok nhé. Chiều nào bơ vơ trên cánh nhìn em đang ngây thơ xõa tóc hững hờ, ngày lại ngày tôi hay ra đó tìm kiếm chỉ có mỗi riêng người. Những dốc đá em hay đi qua thì tôi đây đi ra chờ sẵn lâu rồi, bóng dáng đó tôi hay theo sau. Chiều nay sao bóng bỏ đi rồi, giờ một mình lang thang trên cát, lòng tôi như đã
biến khóc âm thầm. Rồi tình này như bao cơn sóng, ngày tháng sau đến khóc bên bờ. Những phiên đá trăm năm yêu ai, chờ ai cho hôm nay trời đất hao mòn. Đến những dấu chân hôm nào em đi, chiều nay dấu đã phai rồi. Giữa dương châu chiều mưa, biển kinh thương dương đưa gói ra đầy trời, biết tìm em nơi chốn nào. Ngày xưa yêu nhau bên lúc mai vầng hồng, để vai ngắm trăng này thành sơn. Từ gian thân thôn nơi chúng ta hẹn hè, suốt đời huyền hương có đôi. Đã có bao năm đồng hành bước chân giang hồ, đời trai từ bụi trần con xương đã khắp nơi, ngày chi niềm nhọc nhằn bao giấc cố tiếc nguy, mà sao vẫn chạy lòng với ánh mắt yêu xa. Yêu rồi con tim đã hoa đá, tìm anh từ ngàn trùng bao gương giáo kiếm đau, tìm anh để ngàn đời gian sống mãi có nhau. Hùng anh cứ bằng tình dây nhớ